Đó, cái ca này của bạn ấy bị ngã hay bị sang chấn mà chúng ta cụt cái thân răng, thì nếu mà thông thường ấy chúng ta qua một vài các nha khoa thì họ có thể là khuyên nhổ đi, tại vì chúng ta thấy là nó cụt thân rồi. Nhưng mà cái nha khoa bảo tồn của chúng ta, nếu mà chúng ta làm được bảo tồn có nghĩa là chúng ta sẽ cắt cái vùng lợi đi, tại vì bạn này bạn ấy đâu bạn ấy cũng cười hở lợi, thì chúng ta sẽ cắt các cái viền lợi đi, chúng ta làm dài thân răng ra và chúng ta sẽ cố gắng giữ cho hai bạn này hai cái răng này. Thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta giữ được hai răng này, bạn ấy sẽ giữ được mấy chục triệu tiền cắm implant. Cái vấn đề thứ hai nữa là bạn ấy sẽ có răng thật để ăn nhai một cách tốt nhất, và chúng ta sẽ kiểm tra bảo hành bảo trì thật tốt, thì khi ấy hai cái răng này nó cũng sẽ bền vững và nó sẽ không bị hỏng quá sớm đâu. Nên là mọi người nếu mà bị gãy răng ấy thì mọi người hãy cố gắng là giữ, khi mà không thể giữ được mọi người hãng nhổ để cắm implant, tại vì thật sự là tất cả các đồ răng giả, implant hay răng giả hay là bất kỳ cái khác đều không tốt bằng răng thật tự nhiên là tốt nhất. Nên là cố gắng các bạn làm các biện pháp tốt để giữ lại các cái răng thật cho bệnh nhân.